Tôi khẩn cầu công lý, không thể để mọi chuyện kết thúc bất công như thế này. Hắn ta phải chịu trách nhiệm cho những gì đã gây ra cho gia đình tôi. Con gái tôi mất chưa đầy 2 ngày mà bà ta đã muốn phi tang thi thể. Con gái tôi đã ra đi mãi mãi, không gì có thể mang con bé trở về. Tôi đã cầu cứu với văn phòng công tố biết bao lần, nhưng họ chẳng bao giờ đáp lại khi tôi báo tin con bé mất tích. Những lời xót xa ấy vang lên chỉ một ngày sau khi thi thể của con gái bà, Magdalena Aguilar Romero, được tìm thấy trong tình trạng không thể nhận dạng. Magdalena, một chuyên gia dinh dưỡng 28 tuổi, đã dành cả cuộc đời để làm việc chăm chỉ và hết mực yêu thương 2 đứa con nhỏ của mình. Nhưng cuộc đời cô đã bị tước đoạt một cách tàn nhẫn vào ngày 13 tháng 1 năm 2018 bởi chính chồng cũ Cesar và mẹ của hắn, Silvia. Vụ án gây chấn động Mexico, trở thành một trong những tội ác dã man nhất thời bấy giờ. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về bi kịch của Magdalena Aguilar Romero, một câu chuyện đầy ám ảnh và xót xa. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành. Magdalena Aguilar Romero sinh năm 1990 tại bang Guerrero, Mexico, trong một gia đình lao động giản dị ở khu phố Caliz, Taxco. Cha cô, ông Diego Aguilar Zamora, là thợ mỏ, còn mẹ, bà Maria de los Angeles Romero, là nội trợ, tận tụy chăm sóc 3 người con, Magdalena, Saúl và Raúl. Từ nhỏ, Magdalena đã thể hiện ý chí mạnh mẽ và khát vọng vươn lên qua con đường học vấn. Sau khi tốt nghiệp trung học, cô quyết tâm theo đuổi ngành dinh dưỡng với mong muốn hỗ trợ những người gặp khó khăn trong việc duy trì chế độ ăn uống lành mạnh. Với nỗ lực không ngừng, Magdalena bước vào giảng đường đại học, nơi cô được bạn bè yêu mến nhờ tính cách vui vẻ, lạc quan và tràn đầy năng lượng. Năm 2011, khi đang là sinh viên, Magdalena gặp Cesar Gomez Arciniga, một người đàn ông 35 tuổi, lớn hơn cô 14 tuổi. Cesar sống cùng mẹ, bà Silvia Arciniga Valladares, và sở hữu một cơ sở kinh doanh nhỏ tại hẻm Platero, khu phố Guadalupe, gần quảng trường trung tâm Zocalo ở Taxco. Đây là trung tâm bán đồ ăn nhẹ, chuyên phục vụ đồ uống kèm các món ăn vặt miễn phí, một mô hình phổ biến tại Mexico. Ít ai ngờ rằng địa điểm đó sau này sẽ liên quan đến một tội ác ghê rợn. Chuyện tình của Magdalena và Cesar ban đầu diễn ra bình dị. 6 tháng sau khi hẹn hò, cô mang thai. Tin vui này đã thúc đẩy họ quyết định sống chung. Không lâu sau khi con đầu lòng ra đời, họ tổ chức đám cưới và tiếp tục chào đón thêm một đứa con. Magdalena tạm gác việc học để tập trung chăm sóc gia đình và 2 con nhỏ. Nhưng cô chưa bao giờ từ bỏ ước mơ hoàn thành việc học ngành dinh dưỡng. Được cha ủng hộ hết lòng, Magdalena quyết tâm quay lại trường học tại thành phố Iguala, bang Guerrero, bất chấp quãng đường di chuyển xa và nhiều khó khăn. Quyết định trở lại trường học của Magdalena không được Cesar ủng hộ. Dần dần, hắn bộc lộ bản chất thật, một kẻ kiểm soát và ghen tuông bệnh hoạn. Việc Magdalena vắng mặt ở nhà khiến hắn khó chịu, thường xuyên trách móc và yêu cầu cô toàn tâm chăm sóc gia đình. Từ đó, Cesar bắt đầu kiểm soát mọi khía cạnh trong cuộc sống của Magdalena. Hắn cấm cô liên lạc với gia đình, bạn bè, khiến Magdalena dần rơi vào tình trạng cô lập. Những dịp sum họp gia đình, Giáng sinh hay sinh nhật, Magdalena thường vắng mặt với lý do bận con nhỏ hoặc quá mệt. Gia đình hiếm khi gặp Cesar, và trong những lần hiếm hoi đó, hắn luôn tỏ thái độ xa cách, lạnh nhạt. Sự kiểm soát của Cesar ngày càng nghiêm trọng. Hắn cấm Magdalena trang điểm, chăm sóc ngoại hình, thậm chí ngăn cô tập thể dục. Magdalena dần thay đổi, trở nên tiều tụy, trầm lặng, u buồn. Sức khỏe cô suy giảm rõ rệt, sụt cân nhanh chóng. Khi gia đình hỏi thăm về chế độ ăn uống của các con, Magdalena chỉ trả lời qua loa rằng chúng ăn khoai tây với sốt. Mặc dù nhận thấy nhiều dấu hiệu bất thường, gia đình chỉ nhận được câu trả lời từ cô rằng mọi chuyện đều ổn và cô vẫn hạnh phúc. Cesar ngày càng cực đoan. Hắn cấm Magdalena thăm anh trai Saúl chỉ vì Saúl là người đồng tính. Hắn còn tuyên bố không muốn con trai mình bị ảnh hưởng xấu. Trong gia đình, người duy nhất còn tương tác nhiều với Cesar là Raúl, anh trai Magdalena. Ngay từ khi họ mới hẹn hò, Raúl đã nhận ra bản chất gia trưởng, chiếm hữu và thành kiến của Cesar.
Với Raul, Caesar không chỉ lấy đi niềm vui sống của Magdalena mà còn đẩy cô vào vòng xoáy rắc rối. Một sự việc điển hình là khi cơ quan thuế và tín dụng công liên hệ với Magdalena để yêu cầu điều chỉnh tình trạng thuế của một cửa hàng trang sức. Magdalena phát hiện Caesar đã tự ý đăng ký cửa hàng này dưới tên cô và giao cho người thân quản lý mà không hề báo trước. Hành vi kiểm soát và lạm quyền của Caesar gây ra nhiều mâu thuẫn, đẩy mối quan hệ của họ đến bờ vực tan vỡ. Một buổi sáng tháng 8 năm 2014, Magdalena gọi điện cho cha, nói rằng cô không thể tiếp tục chịu đựng cuộc sống với Caesar và muốn rời bỏ hắn. Không chần chừ, cha cô lập tức hứa đến đón. Nhưng lúc Caesar đi vắng, Magdalena vội thu dọn giấy tờ tùy thân, quần áo và những vật dụng cần thiết cho mình cùng hai con để trở về nhà cha mẹ. Buổi sáng hôm ấy, gia đình Magdalena vỡ òa trong niềm hạnh phúc và nhẹ nhõm, bởi họ chưa từng ủng hộ cuộc hôn nhân này. Dù Caesar nhiều lần van xin, cầu khẩn mong được hàn gắn, Magdalena vẫn kiên quyết giành lại quyền kiểm soát cuộc đời mình. Dù ly hôn năm 2015, hai đứa con chung vẫn là sợi dây gắn kết giữa Magdalena và Caesar. Cả hai đồng ý chia sẻ quyền nuôi con, buộc Magdalena phải duy trì liên lạc với chồng cũ. 3 năm sau ngày rời bỏ Caesar là quãng thời gian đầy biến động, nhưng cũng đánh dấu nhiều thay đổi tích cực trong cuộc đời Magdalena. Từ thời khắc đó, cô từng bước hồi phục, tìm lại sự cân bằng và niềm vui trong cuộc sống. Cô quay trở lại trường, hoàn thành chương trình đại học và kỳ thực tập tại một trung tâm y tế ở Taxco. Ngoài ra, cô dành thời gian chăm sóc con, đưa chúng đi chơi và khám phá thế giới xung quanh. Tuy nhiên, không ai ngờ rằng sợi dây liên kết còn sót lại là hai đứa con lại trở thành lý do đưa Magdalena đến một kết cục bi thảm. Trong suốt 3 năm sau khi chia tay Caesar, Magdalena hoàn toàn lột xác. Cô trở nên rạng rỡ, mạnh mẽ và tràn đầy sức sống. Gia đình luôn là điểm tựa vững chắc giúp cô vượt qua mọi thử thách. Khi cô đi học hoặc hoàn thành kỳ thực tập, anh trai Raul thường giúp đón các con từ trường. Cha mẹ Magdalena cũng đồng hành, hỗ trợ cô toàn lực để cô tập trung vào sự nghiệp và cuộc sống mới. Nhờ sự đồng hành ấy, Magdalena không chỉ hoàn thành chương trình đại học mà còn trở thành một chuyên gia dinh dưỡng xuất sắc, được đồng nghiệp và bệnh nhân ngưỡng mộ. Magdalena không chỉ nhận được sự hỗ trợ từ gia đình mà còn từ Trung tâm Hỗ trợ Phụ nữ Camina Violeta ở Taxco. Tại đây, cô được tư vấn và đồng hành để vượt qua những tổn thương tâm lý do bạo lực hôn nhân gây ra. Các chuyên gia tại trung tâm đánh giá trường hợp của Magdalena là nguy cơ cao, vì những cuộc chia tay phải bỏ trốn như của cô thường khiến người chồng cũ ôm giữ lòng phẫn uất sâu sắc. Caesar là minh chứng rõ ràng cho nhận định này. Dù trung tâm đã chuyển hồ sơ của Magdalena đến cơ quan công tố và bộ phận hỗ trợ phụ nữ của chính quyền Taxco để theo dõi, các cơ quan chức năng lại không có bất kỳ hành động nào nhằm bảo vệ cô. Sự chậm trễ và thờ ơ của họ khiến Magdalena tiếp tục sống trong tình trạng nguy hiểm dù luôn có gia đình che chở. Hậu quả là, vào ngày 13 tháng 1 năm 2018, Magdalena đã trở thành nạn nhân của Caesar trong một vụ việc kinh hoàng cướp đi sinh mạng cô một cách tàn nhẫn. Sáng ngày 13 tháng 1, Magdalena dự định đón các con theo thỏa thuận chia sẻ quyền nuôi con. Hai đứa trẻ đã ở với Caesar từ ngày 11 tháng 1. Trước khi đi, cô rời nhà ở khu phố Los Cales lúc 8 giờ 30 phút, nói với mẹ rằng sẽ ghé trung tâm y tế để khám cho một bệnh nhân, sau đó đón các con. Hai mẹ con hẹn gặp nhau lúc 5 giờ 30 chiều tại nhà thờ ở Taxco để dự lễ cầu nguyện cho cụ cố của Magdalena. Trước khi rời đi, Magdalena hôn mẹ mình, một cử chỉ tạm biệt mà không ai ngờ là cuối cùng. Buổi sáng hôm ấy, mọi việc diễn ra bình thường. Magdalena khám bệnh cho bệnh nhân và đến địa điểm đã thỏa thuận để đón các con đúng giờ. Nhưng Caesar không xuất hiện cùng hai đứa trẻ. Không liên lạc được với Caesar, Magdalena quyết định đến nhà hắn. Đây là lần cuối cùng cô được nhìn thấy còn sống. Trong khi đó, mẹ cô, bà Maria de los Angeles, vẫn chờ Magdalena tại nhà thờ. Khi buổi lễ kết thúc mà con gái vẫn chưa đến, bà liên tục gọi điện và nhắn tin, nhưng mọi nỗ lực đều không có hồi đáp. Sự lo lắng nhanh chóng bao trùm gia đình. Bà Maria de los Angeles vội trở về nhà và liên tục gọi điện cho Magdalena, nhưng tất cả các cuộc gọi đều chuyển vào hộp thư thoại. Bà cố gắng tự trấn an, nghĩ rằng
Có lẽ con gái đi gặp bạn bè hoặc đưa các con đi chơi ở nơi không có sóng điện thoại. Một giả thuyết khác lóe lên. Có thể Magdalena đã hòa giải với Caesar, người từng nhiều lần thuyết phục cô quay lại. Mặc dù linh cảm mách bảo điều bất thường, bà Maria vẫn bám lấy hy vọng rằng con gái sẽ sớm trở về. Đêm đó, bà cố đi ngủ trong sự lo lắng không ngừng. Tuy nhiên, sáng hôm sau, Magdalena vẫn bặt vô âm tính. Sự lo lắng lên đến đỉnh điểm, bà Maria quyết định đến nhà Caesar để tìm con gái. Caesar và mẹ hắn cho biết Magdalena đã đến nhà, nhưng cô rời đi vào khoảng 10 giờ tối để gặp một người bạn, không đưa các con theo. Câu chuyện này nghe có vẻ gượng ép và đáng ngờ. Với bà Maria, không đời nào Magdalena rời đi mà không thông báo cho gia đình, càng không thể để các con ở lại với Caesar. Nghi ngờ càng tăng khi bà phát hiện những vết xước rõ ràng trên mặt hắn. Không thể chần chừ thêm, bà Maria lập tức đến đồn cảnh sát địa phương để báo cáo con gái mất tích. Tuy nhiên, cảnh sát không có bất kỳ động thái nào để điều tra hay tìm kiếm Magdalena. Sự thờ ơ này khiến gia đình tự mình bắt đầu cuộc tìm kiếm. Họ dán ảnh Magdalena khắp các con đường ở Tasco và lan truyền thông tin trên mạng xã hội, nhưng không thu được bất kỳ manh mối hữu ích nào. Thời gian trôi qua, các cuộc điều tra vẫn dậm chân tại chỗ. Bà Maria nhiều lần đến văn phòng công tố, khẩn cầu họ điều tra Caesar, nhưng chỉ nhận lại sự phớt lờ vô cảm từ cơ quan chức năng. Sau 9 ngày tìm kiếm trong vô vọng, gia đình Magdalena quyết định tổ chức một cuộc biểu tình để gây áp lực, buộc chính quyền phải hành động. Nhưng trước khi cuộc biểu tình diễn ra, một phát hiện kinh hoàng đã thay đổi mọi thứ. Sáng ngày 22 tháng 1 năm 2018, cảnh sát kiểm tra cơ sở kinh doanh của gia đình Caesar sau khi nghi ngờ tập trung vào hắn. Tại đây, họ chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng vượt ngoài sức tưởng tượng. Trong một lò nướng, họ phát hiện một chiếc nồi tráng men chứa một số phần thi thể. Trên sàn nhà, một túi nhựa đen chứa thêm các phần thi thể khác. Các phần thi thể còn lại được tìm thấy trong tủ lạnh. Phát hiện này cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc. Ngày sau đó, các điều tra viên báo tin đau lòng cho bà Maria de los Angeles. Phần thi thể được chuyển đến trung tâm pháp y tại thành phố Iguala để giám định. Báo cáo pháp y kết luận Magdalena tử vong do bị ngạt thở. Sau đó, cô bị chia ra và nấu chín. Trong một cuộc họp báo do ông Javier Olea Pellay, tổng công tố bang Guerrero chủ trì, các chi tiết kinh hoàng được công bố. Ông chỉ đạo đội ngũ chuyên trách điều tra tội phạm nữ quyền khẩn trương truy bắt thủ phạm. Bằng chứng ban đầu chỉ rõ Caesar là nghi phạm chính và mẹ hắn, bà Silvia Arciniga Valladares, là đồng phạm, đã hỗ trợ trong việc phi tang Magdalena. Thông tin về vụ án gây chấn động toàn bang Guerrero, làm bùng nổ sự phẫn nộ trong cộng đồng. Bi kịch của Magdalena châm ngòi cho một làn sóng đấu tranh mạnh mẽ chống lại bạo lực phụ nữ và sự thờ ơ của chính quyền. Sáng ngày 24 tháng 1, hàng ngàn người tham dự thánh lễ tiễn biệt Magdalena. Đến chiều, đoàn đưa tang tiến hành một cuộc biểu tình quy mô lớn tại Tasco. Người dân xuống đường, đồng lòng đòi công lý cho Magdalena. Những biểu ngữ mang hình ảnh cô cùng khẩu hiệu như "Tất cả chúng ta đều là Magdalena, không thêm một ai nữa" và "Chúng tôi muốn công lý" được dương cao khắp nơi. Trước áp lực dữ dội từ dư luận, chính quyền không thể tiếp tục thờ ơ. Cuối cùng, lệnh bắt giữ được ban hành đối với Caesar và mẹ hắn, xác định họ là hai nghi phạm chính trong vụ án tàn bạo này. Ban đầu, các nhà chức trách chỉ bắt giữ được Silvia Arciniga, mẹ của Caesar, vì hắn đã trốn thoát nhờ sự giúp đỡ của bà. Tuy nhiên, quá trình điều tra hé lộ sự thật kinh hoàng. Hai con nhỏ của Magdalena, khi đó chỉ 4 và 6 tuổi, đã tận mắt chứng kiến cha và bà nội sát hại mẹ mình. Thông tin này lập tức gây chấn động và làm bùng nổ làn sóng phẫn nộ khắp Mexico. Người dân Tasco tiếp tục xuống đường, dương cao biểu ngữ, yêu cầu công lý và sự trừng phạt thích đáng cho những kẻ thù ác. Trước việc Caesar bỏ trốn, văn phòng công tố treo thưởng nửa triệu peso Mexico, khoảng 30.000 đô la Mỹ, cho ai cung cấp thông tin bắt giữ hắn. Tuy nhiên, mọi nỗ lực ban đầu đều thất bại. Caesar lẫn trốn tinh vi, sống ngoài vòng pháp luật trong nhiều năm. Trong thời gian đó, gia đình Magdalena, các tổ chức bảo vệ quyền phụ nữ và bạn bè cô không ngừng tổ chức biểu tình, gây áp lực lên chính quyền,
đòi hỏi công lý và minh bạch. Dù Caesar vẫn tự do, Silvia là người đầu tiên bị trừng phạt. Ngày 6 tháng 12 năm 2019, tòa án tuyên phạt bà 40 năm tù giam vì vai trò trực tiếp trong vụ sát hại Magdalena. Silvia cũng phải bồi thường thiệt hại cho gia đình nạn nhân, dù số tiền cụ thể không được công bố. Trong khi Silvia chịu án, Caesar tiếp tục trốn tránh. Điều này buộc các nhà chức trách phát lệnh truy nã quốc tế qua Interpol. Phải mất 3 năm, đến ngày 9 tháng 7 năm 2022, hắn mới bị bắt bởi lực lượng cảnh sát tại Tijuana, thành phố biên giới nổi tiếng với tội phạm trốn truy nã. Caesar bị bắt tại một con hẻm ở khu vực Juan Bosco khi đang uống rượu. Hắn không kháng cự, nhưng cố che giấu danh tính, tự nhận là Máximo Herrera Garcia. Sau khi kiểm tra, danh tính thật của hắn được xác nhận. Cuối cùng, Cesar Gomez Aciniga sa lưới pháp luật, khép lại cuộc truy bắt kéo dài nhiều năm cho một tội ác chấn động Mexico. Nhờ sự phối hợp giữa các cơ quan liên ngành, Văn phòng Công tố bang Baja California nhanh chóng bàn giao Caesar cho chính quyền Guerrero. Hắn bị buộc tội sát hại người khác vì lý do giới tính và bị tạm giam tại Trung tâm Tái hòa nhập xã hội khu vực Guerrero để chờ xét xử. Tuy nhiên, quá trình xét xử bị trì hoãn liên tục do Caesar liên tục yêu cầu thay đổi luật sư, khiến thời gian chờ đợi để công lý được thực thi bị kéo dài và gia đình Magdalena thêm đau đớn. Hai con của cô, khi đó 12 và 10 tuổi, thường xuyên bị yêu cầu cung cấp lời khai, phải đối mặt với ký ức kinh hoàng về bi kịch của mẹ. Dù những lời khai này đóng vai trò quan trọng trong việc kết án Silvia, nhưng việc phải gợi lại nỗi đau nhiều lần đã khiến tổn thương tâm lý của các em ngày càng nghiêm trọng. Sau đó, cả hai vẫn đang được điều trị tâm lý để vượt qua chấn thương này. Tháng 9 năm 2023, anh trai Magdalena, Raúl, đăng tải một video lên mạng xã hội kêu gọi công lý. Trong video, anh bày tỏ sự bất bình khi các cháu mình tiếp tục chịu tổn thương vì quá trình xét xử kéo dài. Raúl nhấn mạnh rằng, dù những lời khai của hai bé đã giúp kết án Silvia, gia đình vẫn mong muốn Caesar phải chịu hình phạt thích đáng mà không bị trì hoãn thêm. Anh cũng kêu gọi cộng đồng chia sẻ video để gây áp lực buộc chính quyền đẩy nhanh tiến trình xét xử. Hơn 2 tháng sau, vào ngày 28 tháng 11 năm 2023, công lý cuối cùng đã được thực thi. Cesar Gomez, 41 tuổi, bị kết án 55 năm tù vì tội sát hại Magdalena do cô là phụ nữ. Tội này ở Mexico được gọi là feminicidio, tức là sát hại vì lý do giới tính. Ngoài ra, hắn còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân. Phán quyết này mang lại phần nào sự nhẹ nhõm cho gia đình Magdalena khi cả Caesar và Silvia đều phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Tuy nhiên, không gì có thể xóa nhòa ký ức kinh hoàng của hai đứa trẻ. Khi chỉ mới 6 và 4 tuổi, chúng đã phải tận mắt chứng kiến cha và bà nội tàn nhẫn sát hại mẹ mình. Hiện hai bé đang sống với ông bà ngoại, cố gắng hồi phục và xây dựng lại cuộc sống sau nỗi đau mất đi cả cha lẫn mẹ. Dù vụ án đã khép lại, cái tên Magdalena Aguilar Romero vẫn vang vọng như một biểu tượng cho hàng ngàn phụ nữ Mexico, những nạn nhân của bạo lực gia đình và bất công xã hội. Vụ án không chỉ phơi bày thực trạng đau lòng tại Mexico, mà còn thúc đẩy phong trào đòi công lý và bảo vệ quyền lợi cho phụ nữ trên toàn thế giới. Video hôm nay xin được khép lại tại đây. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những câu chuyện đầy ám ảnh và cả những câu chuyện ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.